năm tuyệt vời đã qua, người người lại cùng đón xuân đang về. Mùa xuân năm nay quấn quanh bên nhau, kể cho nhau nghe bao buồn vui. Hey, mọi người cùng chúc nhau tài lộc đầy nhà, cháu con sum vầy, cầu mong yên vui vận may luôn theo, toàn gia ngập tràn hạnh phúc. Chim tung cánh vui hót hân hoan vang trời, cầu mong yên vui sẽ cho nhân gian nụ cười. Trẻ quê áo mới đang mùa Tết vui, mẹ lại quay trong bếp đang gói bánh trưng gia đình, hồi hộp đợi chờ giữa khuya mừng giao thừa tới. Tết đến rồi chúc nhau yên vui một năm. With this one, I wish the best for your wife, your health and her health. Enjoy the party. I'm proud of you. I have a lot of pictures in Canada. Show your work for my son, and they are proud of you. Sếp thì sau 2 tuần đi về lại Canada thì cảm thấy rất là nhớ mọi người ở đây. Đặc biệt là hôm nay có tham dự của anh Vũ trên Mỹ Xuân, và sếp cũng chúc anh cùng gia đình một năm mới mạnh khỏe. Sếp rất tự hào về các thành viên của Metacor, và sau khi quay trở lại bên Canada thì sếp tự hào và giới thiệu những hình ảnh của bên mình cho gia đình và những người bên đó. Một lần nữa sếp chúc anh chị một bữa tiệc thật vui vẻ và chúc một năm mới ạ. Very much. I would like to thank the entire family for everything you've done during the year. Another very successful year. We almost double in size again. Lời đầu tiên thì em xin thay mặt ban giám đốc gửi lời chào trân trọng và lời cảm ơn sâu sắc tới các anh chị đã tham dự buổi tiệc ngày hôm nay ạ. Sau đây em xin dịch cho sếp ạ. Thì sếp xin cảm ơn anh chị và chào mừng anh chị đến buổi tiệc ngày hôm nay. Trong một năm vừa qua thì nhờ có sự nỗ lực hết mình của các anh chị, công ty của mình đã mở rộng diện tích xưởng và phát triển trong năm vừa rồi. After 1 year and a half being with you, I'm still amazed every day with the talent I see, the creativity, the ideas you have, always trying to be better, faster. Anyway, thank you very much. As you can see, my Vietnamese lesson are not going very well. I still have to speak to you in English today. Trong năm vừa rồi thì sếp đã rất là cảm phục cái tài năng, sự sáng tạo và niềm nhiệt huyết, nỗ lực hết mình về công việc của anh chị ạ. Sếp thì khi sử dụng tiếng Việt thì chưa được đàng lắm, nên là vẫn phải dùng tiếng Anh để phát biểu trong hôm nay. Thì hy vọng khi sang năm thì sếp cô có thể nói được tiếng Việt ạ. Okay. Next, we'll keep it short. Next year will bring more challenge. I know you will be there. I know we will be there. And I know we will have another very successful year. Thank you very much and have a great party. This is your party. Thank you. Sếp thì xin cảm ơn các anh chị và rất mong muốn rằng sang năm 2017, tất cả các thành viên của Metacor sẽ cùng nhau nỗ lực phấn đấu và có một năm thành công. Chúc anh chị có một bữa tiệc thật vui vẻ. Chúc mừng một năm mới an khang thịnh vượng ạ.
Xin được cảm ơn nhóm bố sau khi vừa đến chúng ta qua những điều xuân rất là sôi nổi cùng những cái tiết tấu nhạc rất là hấp dẫn của chúng ta ngày hôm nay sôi nổi, và cũng là cái buổi khởi đầu để chúng ta cùng đến nhau qua nhiều tiết mục sôi nổi hơn của tất cả quý vị ngày hôm nay. Giờ đây chúng ta hãy cùng đến với một tiết mục rất đặc biệt đến từ công ty của chúng ta qua các nhân viên của công ty sẽ trình diễn cho tất cả quý vị. Đó là tiết mục biểu diễn thời trang với chủ đề Lucy. Sau đây xin được mời quý vị ta cùng chào đón những... Vâng, phải nói là như vậy, đang trình diễn cho tất cả quý vị qua những bộ trang phục, và đặc biệt bộ trang phục này không được gần với lửa, không được gần với xăng, với dầu, kẹo sẽ không còn gì. Vâng, quý vị ta hãy dành một tràng tay thật nồng nhiên đó để cảm ơn các người mẫu của chúng ta, những bộ phục rất đẹp. Và nếu quý vị nào cần liên hệ những người mẫu này, cần những bộ trang phục này thì cứ liên hệ tại tổng đài 1400 không biết. Đến tại công ty Metacor sẽ gặp và chúng ta sẽ được nhận những trang phục này. Xin được cảm ơn tất cả những người mẫu của chúng ta đem đến một đồng ký cuối cùng sôi động đối với của chúng ta ngày hôm nay. Sông tuyệt vời và say đắm cho người, xin người hãy cùng em vui xuân. Còn nhớ phút giây gặp gỡ, mùa xuân muôn hoa sắc hồng, chiều xuống gió sân đồng trái, nhà cho môi em ngỡ ngàng, người đến cho tình nhân trượt mơ, muôn hoa còn thơm. Thank you.
trời đôi núi xanh ngời, đâu đây tiếng đàn tâm buông lá lời, đâu đây tiếng lòng tôi nghe tí ta. Và em tôi lung linh giọt sương trắng trong vơi vợi, em biết yêu rồi, em yêu những chiều môi nghe gió rơi, em yêu tiếng đàn tôi yêu thế thôi. Như bao giọt sương còn vương mình trên lá, như bao nụ hoa ngắt thơm môi em cười, như xuân chờ đông tình ta còn xa quá, nên em chờ anh chẳng biết đến bao giờ.